Đây là nhà ga cáp treo lớn nhất thế giới, sẽ đưa bạn xuyên mây để đến với nóc nhà Nam Bộ và chiêm ngưỡng tượng Phật Bà bằng đồng cao nhất châu Á. Và đây là đâu? Đừng rời màn hình, vệ tinh sẽ giải mã địa điểm đặc biệt này ngay sau đây. Đó chính là núi Bà Đen, nóc nhà Nam Bộ. Và trong hành trình hôm nay, Hồ Đồ Viên Phương Nam TV sẽ không chỉ đưa bạn đi tham quan, mà sẽ cùng bạn giải mã vì sao một ngọn núi đơn độc giữa đồng bằng lại trở thành địa điểm đặc biệt nhất miền Nam Việt Nam. Từ góc nhìn vệ tinh, núi Bà Đen hiện ra rất khác. Giữa vùng đồng bằng bằng phẳng kéo dài của Tây Ninh, bỗng xuất hiện một khối núi khổng lồ vươn thẳng lên bầu trời. Nó cô độc, nó nổi bật, và gần như không có đối thủ nào xung quanh. Điều này khiến núi Bà Đen trông giống như một cột mốc tự nhiên khổng lồ, mà chỉ cần nhìn từ không gian cũng có thể nhận ra ngay lập tức. Nhưng ít ai biết, núi Bà Đen thực chất là một ngọn núi lửa đã tắt. Hàng triệu năm trước, nơi đây từng là khu vực có hoạt động địa chất mạnh mẽ. Dung nham và sự nâng lên của vỏ trái đất đã tạo nên quần thể gồm núi Bà Đen, núi Heo và núi Phụng. Trong đó, núi Bà Đen là đỉnh cao nhất đạt khoảng 986 mét. Một con số có thể không quá lớn nếu so với miền Bắc. Nhưng tại Nam Bộ, nơi phần lớn địa hình rất thấp và bằng phẳng, thì đây gần như là người khổng lồ. Và cũng chính vì đứng tách biệt giữa đồng bằng, nên từ đỉnh núi bạn có thể nhìn thấy những cánh đồng trải dài, những dòng kênh uốn lượn, và cả một phần biên giới Campuchia ở phía xa. Đó là kiểu khung cảnh khiến người ta có cảm giác như mình đang đứng trên ban công của miền Nam. Nhưng điều khiến núi Bà Đen trở nên đặc biệt hơn cả lại không nằm ở độ cao, mà nằm ở những câu chuyện tồn tại suốt hàng trăm năm quanh ngọn núi này. Theo truyền thuyết dân gian Nam Bộ, nơi đây gắn liền với Linh Sơn Thánh Mẫu hay còn gọi là Bà Đen, một người con gái với lòng trung thủy và đức hạnh sau khi qua đời đã hiển linh giữa núi rừng. Có rất nhiều truyền thuyết về sự tích núi Bà Đen, về bà Linh Sơn Thánh Mẫu. Hầu hết các truyền thuyết được kể lại đều dựa trên cơ sở văn hóa, xã hội, lịch sử, địa lý của Tây Ninh. Truyền thuyết mà mọi người hay nhắc đến nhất kể rằng, ở vùng quê xưa thuộc huyện Trảng Bàng ngày nay, có người con gái tài sắc mang tên Lý Thị Thiên Hương. Tuy nước da ngăm đen nhưng rất có duyên. Thuở ấy, núi Bà Đen còn mang tên là núi Một. Trên núi có pho tượng Phật bằng đá, người dân thường đến đó cúng bái. Xinh đẹp nên Lý Thị Thiên Hương bị con nhà quan lại ép uổng nhân duyên. Không ưng thuận nên bị chúng lập mưu chặn đường cưỡng bức trong một lần viếng núi. Được chàng trai nghèo giỏi võ trong vùng tên là Lê Sĩ Triệt ra tay cứu thoát. Cảm ơn ân nghĩa nên nàng xin gia đình hai bên cho hẹn ước nhân duyên. Nhưng gặp thời loạn lạc, chàng trai phải tòng quân. Ở nhà, nàng Thiên Hương trung thủy đợi chờ và thường lên núi cầu trời khấn Phật cho người đi chinh chiến. Một lần bị bọn Tây Sai quan lại vây bắt, nàng gieo mình xuống vực sâu tự tiết, không chịu ô uế tấm thân. Vài ngày sau, nàng báo mộng cho nhà sư trụ trì chùa trên núi đến tìm, mang xác về chôn cất. Từ đấy, chuyện về nàng gắn liền với những điều linh thiêng thường xuyên xuất hiện. Qua truyền tụng của nhân dân đã đến tai quan tổng trấn Lê Văn Duyệt. Chuyện được tâu về triều đình và vua Gia Long sắc phong là Linh Sơn Thánh Mẫu. Còn người dân căn cứ vào nước da của bà nên gọi là Bà Đen. Từ đó, núi Bà Đen dần trở thành một trung tâm tín ngưỡng lớn của miền Nam. Và nếu zoom gần hơn từ vệ tinh, bạn sẽ thấy dọc theo triền núi là hàng loạt công trình tâm linh nối tiếp nhau. Từ chân núi lại lưng chừng, rồi đến tận đỉnh cao. Trong đó nổi bật nhất là Linh Sơn Tiên Thạch Tự, ngôi chùa hơn 300 năm tuổi. Ẩn mình giữa vách đá và cây rừng, ngôi chùa này đã tồn tại qua nhiều thế hệ.
Chùa Linh Sơn Tiên Thạch Tự, Chùa Ba là một trong những địa điểm tâm linh nổi tiếng tọa lạc giữa lưng chừng núi Bà Đen bên cạnh chùa Hang, chùa Trung, chùa Quan Âm. Đây là ngôi chùa có tuổi đời cao nhất vùng đất Thánh Tây Ninh. Ghi dấu đời sống tín ngưỡng phong phú của thế hệ cư dân đầu tiên, đồng thời khẳng định rõ nét thời điểm Phật giáo du nhập vào miền Nam đất Việt. Không chỉ mang đậm nét đẹp truyền thống văn hóa địa phương, hàng năm Linh Sơn Tiên Thạch Tự còn thu hút đông đảo lượt tham quan, chiêm bái từ Phật tử gần xa cũng như tín đồ du lịch. Có thể nói, công trình tôn giáo đặc sắc này là chốn dừng chân mà bạn không thể bỏ qua trong chuyến hành hương miền đất địa linh Tây Ninh. Không quá đồ sộ, không quá hào nhoáng, nhưng lại mang cảm giác rất linh thiêng và cổ kính. Và đó mới chỉ là bắt đầu. Bởi càng lên cao, không gian của núi Bà Đen càng thay đổi rõ rệt. Buổi sáng, mây bắt đầu tràn qua các sườn núi. Có những ngày, toàn bộ đỉnh núi chìm trong biển mây trắng xóa. Những lớp mây cuộn qua tượng Phật, qua mái chùa, qua những lối đi trên cao, tạo nên khung cảnh mà nhiều người lần đầu nhìn thấy đều tưởng như đang ở Đà Lạt hay thậm chí một vùng núi nào đó ở nước ngoài. Nhưng đặc biệt nhất là hiện tượng mũ mây. Một dạng mây thấu kính cực hiếm, có hình dạng giống đĩa bay lơ lửng trên đỉnh núi. Không phải lúc nào cũng xuất hiện, và không phải nơi nào cũng có thể nhìn thấy. Chính điều này đã khiến núi Bà Đen trở thành một trong những điểm săn mây nổi tiếng nhất miền Nam. Một điều tưởng như rất khó tin, vì khi nhắc đến miền Nam, người ta thường nghĩ tới nắng nóng đồng bằng sông nước, chứ không phải biển mây giữa trời. Và rồi, giữa khung cảnh thiên nhiên ấy, một công trình khổng lồ xuất hiện. Tượng Phật Bà Tây Bổ Đà Sơn, tuyệt tác tâm linh được kỳ công kiến tạo tại độ cao 986 m, điểm đến chinh phục của giới trẻ. Như một biểu tượng của tôn giáo, tinh thần, trí tuệ và đức hạnh. Và đó là hành trình thú vị của tập kế tiếp. Các bạn nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ nhé. Bây giờ, Huduvi xin chào tạm biệt để quay về vũ trụ bao la, chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo đây ạ.